là Phật sông hiểu những bài thi. Gió xuân phảng phất nhành tre, mời bà con cô bác lắng nghe bài chòi. Bài chòi bài tới là ba mươi la, giang tay xuống xa là cây gà ông hồng, chợt té xuống hồng là cái anh tớ căng. Nước da trắng trắng là cái chị Bạch Huệ, một cô hai kê, một cô hai kê là anh chàng Kinh Gối. Một cô hai kê là anh chàng Kinh Gối, ba chìm bảy nối là cái chị Sáu Ghe, lập bạn lập bè là cái anh Ngô Dung, lùm đùm lùm đùm sắp bị đi xin là cái anh gì nghèo. Đã nghèo lại càng khổ, hay bư hay mổ là cái chú Ba Gà. Mùng phụ tướng là cái gì tám quan, đỏ đỏ đen đen, đỏ đỏ đen đen bớ dưỡng hắn kia kìa. Bà con cô bác lắng lặng mà nghe, lắng lặng mà nghe là tôi hô cái con bài. Gió nùm thôi nhẹ lò vôi, nghe tin bầu đà có đôi ta sầu, đêm khuya ai gầy đàn bầu, tình tan tan tính lòng sầu nhớ ai. Cùng cho môi bà mai làm cho bước phù hoa mai, hương tình ý mẹ cha như cuộc đông đinh, em đâu phải kẻ phát tình bối bởi chúng mình không duyên phận, chút mai anh âm thầm nuốt lệ tiễn ai theo chồng. Phân lệnh song thân em phải lấy chồng, sẽ duyên xứ lạ mà lòng nhớ quê, nhớ ai dưới ánh trăng thề, đường quê lối cũ ta về có đôi. Anh giờ chịu cảnh cúc tôi bởi vần trăng, ai sẽ làm mẹ đôi dặm trường. Anh trừ như con cúc nó kéo sương, chứ anh trừ như con cúc nó kéo sương, em làm tan lá liễu mãi còn vương nở tình. Ơi bạn mình ơi, ơi bạn mình ơi, là cây thân con la liễu nó ra rồi. Nhấp trò ra rồi tôi đây mà hô tiếp là hô tiếp còn bài. Đại phú do thiên, tiểu phú do cần, của chồng công vợ có làm nó mới ở dư. Bây giờ nhà dột cột thư, tâm thân lục lạc anh thời phải do lo. Còn em cứ ngủ ngay o o, anh thức khuya dậy sớm mà anh lo đủ điều. Nào giặt quần giặt áo, nào rửa chén, nào quét nhà, nào cơm, nào nước, nào chảo, nào tắm heo. Còn em thì cứ ngủ cù queo trên giường. Ngủ dậy em chải chuốt, em soi gương, ăn cơm không dọn dẹp em bỏ trên giường nó thải lai. Miệng em lúc nào cũng nhét cũng nhai, đầu đường túi chợ em lai rai cả ngày. Anh làm cho lắm
rồi cũng phủi tay bởi số anh nó lặng đặng nên cưới nhầm. Cưới nhầm con vợ xưa. Ở bang mình đây, ở bang mình đây là bãi xưa nó ra rồi. Bãi xưa ra rồi tối đây mà hô tiếp là hô tiếp con bài. Con gì nó ra đây? Này anh ba. À, có anh, có anh. Hồi bài trời chúng ta đến đây là kết thúc. Trời, em nói giỡn hay là nói chơi vậy? Em nói thiệt. Hả? Thôi thì một, anh để em đi nè. Hai, anh để em đi. Em bồng con về em đi buông đi. Bán em trả nợ bánh tráng, em trả nợ bánh xèo. Chứ còn chứ em trả nợ thịt heo. Em không cam chịu cảnh nghèo anh cho. Thân chất thân, không sao mà lận đận. Mình trách mình, số phận nó hẩm hiu. Bởi tầng tôi cực khổ, tôi eo nghèo. Nên vợ tôi nó không ở nữa, ấp cái liêu tôi rầu. Em ơi, lệ nào em bỏ em đi. Em bỏ đành bỏ đoạn, em không bằng không bạc. Thà em trách nè, em móc nè, em la, em hét. Em mắng rồi em biết, dù có biết anh cũng nghe. Chứ hồi nào em giận, anh nói em không nghe. Anh thức khuya anh dậy sớm, anh nấu nầu chè em hấp sạch trời. Chứ hầu nào ông đổi ba lăng nhân. Tôi hô một tiếng ông đắp chân ông nằm. Chứ còn bây giờ, bây giờ ông mất cái tội không lo làm ăn. Chứ tội của ông tự chuốc, chứ biểu lắm tôi không về. Em ơi đừng bỏ anh về, tình chồng nghĩa vợ một lời thề sắt son. Anh giờ xin hứa trước bà con. Anh hứa sao? Anh xin hứa trước bà con là anh sẽ chí thú làm ăn kiếm tiền. Ô ba mình ơi, ô ba mình ơi, là cái con tám chiều, là cái con tám chiều. Trống kia đã đổ, cờ nó đã hất xong. Hiểu đâu, hãy mang rượu trà và kim ngân ra trao cho người trúng.